Vào tháng 3 năm 1996, một ngôi sao chổi, mang theo hai cái đuôi sáng rực và tráng lệ đã xuất hiện trên bầu trời đêm. Đó chính là sao chổi Hale-Bopp nổi tiếng. Người ta vào thời điểm đó đã không còn tin vào quan niệm mê tín dị đoan cho rằng sao chổi là điềm báo của vận xui. Họ lũ lượt kéo nhau đến vùng ngoại ô, nơi không bị ánh sáng đô thị làm nhiễu, để chiêm ngưỡng kỳ quan thiên văn tráng lệ này. Thế nhưng, một thiếu niên cuồng nhiệt theo đuổi các vì sao lúc bấy giờ không thể ngờ rằng ngôi sao chổi này đã dự báo trước nỗi bất hạnh mà cậu sắp phải gánh chịu. Vào khoảng hơn 10 giờ tối, ngày 25 tháng 3 năm 1996, tại thị trấn nhỏ Kehongston thuộc tiểu bang New York, Mỹ, hai anh em nhà Martin sau khi chúc mẹ ngủ ngon, đã trở về phòng ngủ của mình. Người anh trai tên Bill lúc này đã vệ sinh cá nhân xong và chuẩn bị đi ngủ. Sau đó, anh nhìn thấy người em trai Joey đang nhanh chóng sắp xếp một chiếc ba lô du lịch, rồi còn thay giày để ra ngoài. Trước sự gặng hỏi của anh trai, Joey cho biết tối nay cậu có hẹn với hai người bạn thân là Daniel Malak và Alex Bask. Họ sẽ cùng nhau vào khu rừng gần đó, đến một nơi gọi là căn cứ bí mật đã được dựng sẵn từ trước để ngắm sao chổi. Yêu cầu này của em trai khiến Bill không khỏi sững sờ. Cậu em trai 15 tuổi Joey vốn luôn là đối tượng được cả gia đình yêu thương, chiều chuộng. Vì vậy, đôi khi những tính cách bốc đồng nhỏ nhặt hay trò nghịch ngợm của cậu đều được mọi người cố gắng bao dung và chấp nhận. Thế nhưng việc lén trốn khỏi nhà vào nửa đêm để vào rừng thực sự có chút quá giới hạn. Nhưng trước sự khẩn khoản cầu xin và lời hứa hẹn hết lần này đến lần khác của em trai, Bill chỉ biết vừa liên tục dặn dò phải quay về trước khi trời sáng, vừa dõi theo bóng dáng người em trai biến mất vào màn đêm. Sáng sớm ngày hôm sau, Bill bị đánh thức bởi tiếng chuông báo thức. Bên ngoài cửa sổ, trời đang mưa như chút nước. Nghĩ lại thì những người đi ngắm sao chổi tối qua, chắc hẳn có không ít người đã bị mưa ướt sũng. Nghĩ đến đây, anh lập tức nhìn theo bản năng về phía giường của em trai. Nơi đó lại trống không, và hoàn toàn không có dấu vết của người đã ngủ, chứng tỏ Joey tối qua căn bản vẫn chưa hề quay về. Lúc này Bill có chút hoảng hốt. Tuy nhiên lúc này anh cũng tự an ủi bản thân rằng biết đâu em trai vì sợ bị dính mưa nên đã qua đêm tại căn cứ bí mật đó. Dẫu vậy vì sợ bố mẹ phát hiện, dù thế nào đi nữa thì cậu ấy chắc chắn cũng sẽ đến trường chứ. Thế là Bill lo lắng bồn chồn bước ra khỏi cửa. Nhưng trên chiếc xe buýt đến trường, anh ấy lại không nhìn thấy bóng dáng của em trai mình. Tại một trạm dừng tiếp theo của xe đưa đón học sinh, anh ấy đã nhìn thấy người bạn Alex, người mà em trai từng nhắc đến việc sẽ cùng đi ngắm sao chổi vào tối hôm trước. Bill ngay lập tức lao đến, hỏi han về tung tích của em trai mình. Nhưng Alex lại cho biết, tối hôm trước cậu ta và một người bạn thân khác là Daniel đã đến khu rừng theo đúng thời gian hẹn. Chờ hơn 1 tiếng đồng hồ cũng không thấy Joey. Sau đó hai người họ đã tự đi về nhà. Lời kể của hai người họ khiến Bill vô cùng bất an. Nhưng anh ấy cũng không thể làm gì khác, chỉ có thể một mình đến trường. Sáng ngày hôm đó vì Joey vắng mặt, phía nhà trường đã liên lạc với mẹ của cậu ấy là Catherine. Sau khi gọi một vòng điện thoại cho người thân, bạn bè xung quanh, cùng rất nhiều phụ huynh học sinh có mối quan hệ thân thiết, Catherine kinh hoàng nhận ra con trai mình thực sự đã mất tích. Vì vậy bà ấy đã ngay lập tức báo cảnh sát. Phía cảnh sát ban đầu nhận định đây có thể chỉ là một vụ bỏ nhà ra đi. Dù sao tuổi 15 cũng là lúc tính cách của nhiều đứa trẻ trở nên nổi loạn. Cơ thể lại phát triển gần như thể trạng của người trưởng thành. Cho nên việc xảy ra mâu thuẫn với gia đình rồi bỏ đi không lời từ biệt cũng chẳng phải chuyện gì mới lạ. Nhưng sau khi tìm hiểu tình hình cụ thể của Joey, họ đã nhanh chóng bác bỏ giả thuyết này. Bởi vì mối quan hệ của cậu ấy với mẹ và anh trai ở nhà rất tốt. Tại đội thể thao của trường học, cậu ấy là một tuyển thủ ngôi sao rất được các nữ sinh yêu thích. Bộ quần áo mà cậu ấy thích nhất, cùng với số tiền lớn $30 tích góp được từ việc vất vả giúp đỡ mẹ trước đó, đều vẫn được cất giữ cẩn thận trong ngăn kéo. Cho nên hoàn toàn không tìm được lý do gì để cậu ấy bỏ nhà ra đi. Sau đó cảnh sát suy đoán, liệu có phải Joey đã gặp phải sự cố ngoài ý muốn nào đó trên đường đi gặp các bạn của mình hay không? Bởi vì theo lời kể của hai người bạn kia, địa điểm mà họ hẹn gặp mặt là ở ngay bên cạnh một trạm thu phí đường bộ, tại khúc cua của con đường. Nơi này cách nhà của Joey khoảng 30 phút đi bộ. Tuy nhiên, đoạn đường này lại không có đèn đường. Và theo lời kể từ người anh trai Bill, vì vào đêm ngày 25 tháng 3 đó, mẹ của họ đi ngủ muộn hơn so với trước đây một chút, cho nên lúc em trai rời khỏi nhà đã gần 10 giờ 45 phút đêm. Vậy liệu có phải Joey vì để không bị trễ giờ nên đã vội vã đi qua đoạn đường đêm tối tăm này và gặp phải sự cố nào đó không? Sau đó vài nhân viên cảnh sát đã tự mình đi qua đoạn đường này, phát hiện bên lề đường có một mảnh vỡ của đèn xe. Trên đó dường như còn dính một ít sợi lông. Điều này lại làm tăng thêm một khả năng, đó là Joey bị một tài xế cũng đang di chuyển trong đêm đâm trúng.
và người tài xế này có thể vì muốn che đậy vụ tai nạn nên đã bắt cóc hoặc phi tang di thể của Joey. Thế là cảnh sát cùng các tình nguyện viên đã lập thành đội tìm kiếm, nắm tay nhau tìm kiếm khắp các khu rừng ở hai bên đoạn đường này, nhưng vẫn không phát hiện được gì. Sau đó, bộ phận giám định của cảnh sát xác định sợi lông trên mảnh vỡ đèn xe đó là của một con gấu mèo. Ngay sau đó, việc điều tra theo hướng này đã kết thúc. Cùng lúc đó, ánh mắt nghi ngờ của cảnh sát đổ dồn vào một người đàn ông. Đó chính là Lan, cha dượng của Joey. Thì ra sau khi điều tra bối cảnh của gia đình này, cảnh sát phát hiện cha ruột của hai anh em Bill và Joey đã bất ngờ ngã xuống khi đang lợp mái nhà vào 7 năm trước và không qua khỏi. Không lâu sau đó, người mẹ Catherine đã kết hôn với người đàn ông tên Lance này. Khi đó Joey, người nhỏ tuổi nhất trong nhà, rất bài xích quyết định này của người mẹ. Trong suốt quá trình đó, cậu ấy thực sự đã gây ra không ít khó khăn cho Lance. Tuy nhiên sau đó, cùng với việc ở bên nhau ngày qua ngày, tình cảm giữa cặp cha con không chung dòng máu này dường như cũng dịu đi đôi chút. Đặc biệt là khi một người em gái mới chào đời, Joey cũng bắt đầu thân thiết đổi miệng gọi Lance là cha. Nhưng liệu đây có phải chỉ là ảo ảnh? Liệu Lance này có găm hận trong lòng vì những sự gây khó dễ trước đây của cậu bé không? Đặc biệt là vào đêm Joey mất tích. Lance vì đi công tác đến Manhattan nên không có ở nhà. Nhưng cảnh sát biết rằng Manhattan chỉ cách nhà của Joey 2 giờ lái xe. Nếu Lance có tâm địa xấu, thì hoàn toàn đủ thời gian lái xe đi và về trong vòng một đêm. Do đó anh ta có thời gian để thực hiện hành vi. Đặc biệt là khi cảnh sát đưa ra sự nghi ngờ này với Lance. Hy vọng anh ta có thể cung cấp thêm bằng chứng ngoại phạm. Thái độ kích động và giận dữ của Lance càng làm tăng thêm sự nghi ngờ của cảnh sát. Hơn nữa, ông cũng thực sự không thể đưa ra bất kỳ bằng chứng thuyết phục nào để chứng minh bản thân không thể quay về vào khoảng thời gian đó. May mắn là các sĩ quan cảnh sát xử lý vụ án vẫn rất tận tụy với trách nhiệm của mình. Trong quá trình điều tra sau đó, họ phát hiện vào lúc 10 giờ 30, tối hôm Joey mất tích, Lance đã dùng điện thoại trong khách sạn để gọi cho đồng nghiệp bàn chuyện công việc. Kể từ thời điểm này, ông hoàn toàn không thể quay về để ra tay trong vòng 30 phút. Do đó hiểm nghi của ông đã bị loại bỏ hoàn toàn. Sau đó Lance giải thích rằng, một phần vì bản thân bị hàm oan nên tâm trạng kích động, mặt khác lại đặc biệt lo lắng cho sự an nguy của con trai. Trong lúc tâm trí rối bời đã quên mất việc mình từng gọi điện thoại. Nghi vấn dồn vào ông đã được làm sạch, phía cảnh sát lại một lần nữa gặp phải khó khăn. Manh mối tìm kiếm Joey lại bị đứt đoạn, họ chỉ có thể tiến hành thẩm vấn một lần nữa đối với hai cậu bé đã hẹn gặp Joey vào tối hôm đó, là Daniel và Alex. Câu trả lời của họ cũng rất đồng nhất, đó là tối hôm đó không đợi được Joey, nên họ đã tự đi đến căn cứ bí mật trong khu rừng, sau khi ngắm sao chổi thì đi về nhà. Dựa theo lời kể của họ, cảnh sát sau đó cũng một lần nữa đi đến khu rừng đó, tìm thấy nơi các cậu bé đã dành rất nhiều thời gian và công sức, dùng các loại ván gỗ phế liệu để dựng lên cái gọi là lâu đài, mà ở bên cạnh lâu đài đó còn chất đống vài vỏ chai bia đã uống cạn. Điều này đã thu hút sự chú ý của cảnh sát, bởi vì nước Mỹ có lệnh cấm rất nghiêm ngặt đối với việc người vị thành niên mua rượu bia. Các cửa hàng nếu vi phạm sẽ gặp rắc rối lớn. Cho nên những cậu bé có nhu cầu về khoản này, phần lớn là thông qua người trung gian để giúp mua hộ. Mà người đã mua bia cho Joey, Daniel và Alex là ai? Men theo điểm nghi vấn này để truy vết. Một thanh niên tên là Casey đã lọt vào tầm ngắm của cảnh sát. Hắn là kẻ gây rối có tiếng trong khu dân cư. Từ năm 18 tuổi, cứ dăm bữa nửa tháng lại bị cảnh sát xử lý vì các hành vi mua bán trái phép các mặt hàng cấm khác nhau. Trong hồ sơ lưu lại một danh sách tiền án dài dằng dặc. Hắn chính là kẻ đã bán bia với giá cao cho 3 cậu bé. Hơn nữa, ngay sau khi Joey mất tích, không lâu hắn đã biến mất khỏi thị trấn. Khi rời đi, hắn còn lấy trộm một chiếc xe tải. Còn về việc trong thùng sau của chiếc xe tải chứa thứ gì, thật sự chỉ cần nghĩ đến thôi đã khiến người ta cảm thấy bất an. Thế là cảnh sát đã phát lệnh truy nã đối với Casey. Vài ngày sau, tin vui truyền đến. Có người báo cáo rằng tại một trạm xăng cách đó hơn 20 dặm, đã nhìn thấy chiếc xe tải bị mất trộm kia. Hơn nữa, bên trong hình như còn có một cậu bé tóc vàng đang ngồi. Do đó, phía cảnh sát không dám chậm trễ một khắc nào. Một mặt lập tức di chuyển đến đó, một mặt liên hệ với lực lượng thực thi pháp luật địa phương để phối hợp. Khi các sĩ quan cảnh sát tìm kiếm Joey đến nơi, Casey đã bị cảnh sát địa phương khống chế. Đáng tiếc là cảnh sát vẫn không tìm thấy tung tích của Joey trên xe tải. Casey cũng khăng khăng khẳng định, nói rằng bản thân bỏ trốn thuần túy là để trốn nợ. Trên xe chưa từng chở Joey bao giờ. Dĩ nhiên cảnh sát sẽ không tin lời nói phiến diện của hắn. Nhưng sau đó khi tiến hành thu thập chứng cứ chi tiết bên trong xe, gần như đã xét nghiệm từng sợi vải và sợi tóc có thể tìm thấy, cảnh sát chỉ có thể thất vọng tuyên bố Casey không liên quan đến vụ án này. Manh mối này lại bị đứt. Sau đó cảnh sát chỉ có thể mở rộng quy mô điều tra, tiếp cận từ cuộc sống học đường của Joey, bắt đầu hỏi thăm các bạn học của cậu ấy. Trong thời gian này,
Cảnh sát có nghe thấy một lời đồn đại như thế này. Đó là tuy Joey có hào quang của một tuyển thủ đội tuyển trường và rất được săn đón, nhưng đồng thời cũng bị không ít người ghen ghét. Sau khi cậu ấy mất tích liền có tin đồn, nói rằng cậu ấy bị vài kẻ thù trong trường bắt cóc, đưa vào trong rừng để hãm hại. Nhưng sau khi truy xét chuyên sâu xuống, phát hiện đây cũng chỉ là những lời huênh hoang giữa các thanh niên với nhau, rồi tam sao thất bản mà thành. Đến đây cuộc điều tra và tìm kiếm của cảnh sát đã rơi vào bế tắc. Sau khi vài tháng trôi qua, vẫn không có bất kỳ manh mối nào. Người nhà của Joey trong sự bất lực và tuyệt vọng tột cùng, chỉ có thể lựa chọn nhờ vào sức mạnh của truyền thông. Sau khi vài đài truyền hình làm phóng sự chuyên đề về việc Joey mất tích, sự việc này đã thành công thu hút sự chú ý của toàn quốc. Sau đó đường dây nóng của cảnh sát đã bị những người hảo tâm từ khắp nơi trên cả nước gọi đến quá tải. Điều này khiến cảnh sát bận rộn đến mức sứt đầu mẻ trán, thậm chí còn đi theo một trong những manh mối đó đến Canada để truy xét. Nhưng cuối cùng, những manh mối này đều được chứng minh là không có giá trị. Việc tìm kiếm Joey hoàn toàn đi vào ngõ cụt. Rất nhanh một năm đã trôi qua, những người dân trong cộng đồng vẫn quan tâm đến vận mệnh của cậu bé này, đã tự phát tổ chức một cuộc tuần hành, bày tỏ sự lo ngại đối với vận mệnh của Joey, cũng như sự ủng hộ dành cho gia đình Martin. Đáng tiếc là, cho dù nhận được sự ủng hộ về mặt tinh thần của mọi người, tung tích của Joey vẫn là một ẩn số. Thời gian sau đó trôi qua nhanh chóng trong sự mong mỏi, đau buồn và tuyệt vọng của gia đình cậu bé. Nhiều người cho rằng Joey có khả năng lớn đã không còn sống nữa, nhưng người mẹ của cậu, bà Catherine, vẫn từ chối tuyên bố con trai đã qua đời. Bà kiên định tin rằng con trai chắc chắn vẫn còn sống ở một nơi nào đó trên thế giới, biết đâu một ngày nào đó sẽ đột nhiên trở về. Cảm động trước sự kiên trì của người mẹ, phía cảnh sát cũng tuyên bố sẽ không bao giờ từ bỏ việc tìm kiếm Joey. Vì vậy cứ vài năm cảnh sát lại đưa ra thông báo tìm người mới. Hình ảnh trên thông báo cũng sử dụng công nghệ kỹ thuật số để tăng dần độ tuổi theo thời gian, mô phỏng diện mạo có thể có của Joey khi trưởng thành. Nhưng 12 năm đã trôi qua, các sĩ quan cảnh sát phụ trách vụ án này đã thay đổi vài người, nhưng vẫn không ai có bất kỳ manh mối nào về tung tích của cậu bé. Cho đến năm 2007, hồ sơ của vụ án này được giao vào tay một sĩ quan cảnh sát trẻ tên là Peter Ciriliano. Trong lúc xem lại các tài liệu do các cảnh sát trước đó thu thập và tổng hợp, anh cũng bắt đầu rà soát các sự kiện khác xảy ra trong khoảng thời gian tương tự tại khu vực này. Sau đó, hồ sơ của một vụ án đặc biệt nghiêm trọng đã thu hút sự chú ý của anh. Đó là vào ngày 19 tháng 8 năm 1997, tức là 17 tháng sau khi cậu bé Joey mất tích. Cũng tại thị trấn nhỏ này, một cụ ông 62 tuổi tên là George Allison khi ra khỏi nhà đã phát hiện một kẻ đang cạy cửa xe của mình. Khi ông tiến lên phía trước, định ngăn chặn tên trộm xe này, khẩu súng trên tay đối phương đã nổ. Ông George gục xuống và tử vong tại chỗ. Sau đó, tên hung thủ đã lục lọi lấy chìa khóa trên người ông, mở cửa xe bước vào và lái đi. 2 ngày sau, một cảnh sát bang New York khi đang tuần tra đã chặn chiếc xe này lại. Người lái xe là một thanh niên 17 tuổi. Cảnh sát sau đó đã tìm thấy hung khí dùng để đoạt mạng cụ ông từ trong xe. Thanh niên đó lập tức bị bắt giữ ngay sau đó. Sau đó gã còn bị tòa án tuyên phạm tội cố ý tước đoạt mạng sống người khác và bị kết án tù chung thân, với thời hạn chấp hành án phạt tù tối thiểu là 20 năm. Trong suốt quá trình đó, tên hung thủ này đều thể hiện thái độ ngang ngược và máu lạnh, hoàn toàn không có dáng vẻ hối cải. Và tên của hắn là Daniel Malak, chính là một trong hai cậu thiếu niên đã hẹn gặp mặt vào cái đêm Joey mất tích như đã nói trước đó. Và một kẻ ở độ tuổi trẻ như vậy đã xem nhẹ việc đoạt mạng người khác. Thật sự rất khó để người ta không liên tưởng hắn với sự biến mất của người bạn thân Joey. Trên thực tế, theo các hồ sơ ghi nhận, các sĩ quan cảnh sát phá án năm đó cũng từng hoài nghi. Sau khi bắt giữ Daniel vì hành vi hãm hại cụ già, cũng từng tiến hành thẩm vấn và hỏi hắn về tung tích của Joey. Nhưng Daniel suốt quá trình đều thể hiện sự bình tĩnh, khăng khăng khẳng định bản thân hoàn toàn không biết tung tích của Joey, thậm chí không có bất kỳ mối liên hệ nào với sự mất tích đó. Khi cảnh sát đem tình hình này thông báo cho mẹ của Joey là bà Catherine, bà ấy bày tỏ, vì Joey, Daniel và Alex, ba cậu bé này đã chơi cùng nhau từ khi mới 4 năm tuổi, là những người bạn thân lớn lên bên nhau từ thời mẫu giáo, cho nên bà hoàn toàn không tin Daniel sẽ hãm hại con trai mình. Cuối cùng, cảnh sát không thu thập được bất kỳ manh mối nào từ cuộc thẩm vấn, đành phải bỏ qua, chỉ truy cứu trách nhiệm của Daniel trong vụ hãm hại cụ già. Nhưng hơn 10 năm sau, khi Peter lật xem lại những hồ sơ cũ này, lại từ đó mở ra một hướng suy nghĩ mới. Ông đã tìm ra biên bản ghi lời khai mà cảnh sát năm đó lưu lại. Khi tiến hành hỏi đáp với Daniel và Alex, cả hai cậu thiếu niên đều nói, vào đêm hôm đó,
Đến giờ hẹn nhưng không đợi được Joey, nên đã đi đến lâu đài để ngắm sao chổi. Sau đó bọn họ ai nấy đều tự về nhà ngủ. Xét về mặt nội dung thì hoàn toàn không có vấn đề gì. Nhưng Peter, một người rất chú trọng chi tiết, vẫn nhìn ra được điểm bất tự nhiên trong đó. Đó chính là cách dùng từ có điểm bất thường khi đề cập đến việc không đợi Joey, mà đi đến căn cứ bí mật trước. Alex đã không dùng từ chúng tôi, hoặc tôi và Daniel, những đại từ nhân xưng, thường dùng trong tiếng Anh để chỉ hai người, mà lại dùng từ we all, tất cả chúng tôi, một đại từ thường dùng để chỉ từ ba người trở lên theo thói quen. Còn Daniel khi nói về việc bản thân về nhà liền đi ngủ, đã dùng từ ngay lập tức để nhấn mạnh. Đây cũng là điều mà người bình thường sẽ không sử dụng như vậy. Có thể thấy khi cung cấp những lời khai này, tâm lý của hai cậu thiếu niên đã có áp lực và sự dè chừng. Vì vậy, việc tìm thấy Joey, hay nói cách khác là bước đột phá để giải mã vụ án bí ẩn năm xưa, chính là nằm trên người hai cậu bé năm đó. Xem ra việc tiến hành thẩm vấn họ một lần nữa là rất cần thiết. Tuy nhiên, lúc này Daniel vẫn đang chấp hành hình phạt trong tù. Thủ tục cần thiết để gặp hắn thẩm vấn quá nhiều và rất bất tiện. Hơn nữa, theo tìm hiểu, những năm qua hắn liên tục gây rắc rối trong tù, là một tội phạm có tâm lý đối kháng rất mạnh. Muốn hắn mở miệng nhận tội, để bản thân phải nhận thêm án tù, chắc chắn là điều vô cùng khó khăn. Thế là sĩ quan cảnh sát quyết định chọn bước đột phá từ cậu bé còn lại có mặt vào đêm hôm đó, chính là Alex. Những năm qua, anh ta luôn tuân thủ pháp luật, có công việc ổn định, nghĩ thầm chắc là có thể dùng lý lẽ để thuyết phục. Vì vậy, cảnh sát đã đến Brooklyn, New York, và tìm thấy Alex khi đó đã 27 tuổi. Với lý do phối hợp điều tra một vụ án khác, họ đã đưa anh ta đến đồn cảnh sát để thẩm vấn. Từ những lời kể trước đó có thể thấy, vị thám tử mới nhậm chức Peter này là một người quan sát nhạy bén và cũng rất thấu hiểu tâm lý con người. Ông biết rõ Alex không phải bị bắt giữ, cho nên nếu anh ta muốn, bất cứ lúc nào cũng có thể chấm dứt buổi thẩm vấn này để quay lưng rời đi. Vì vậy nhất định phải dùng sợi dây tình cảm để lập tức trói buộc anh ta lại. Thế là sau khi buổi thẩm vấn bắt đầu, sĩ quan cảnh sát không nói một lời nào, trực tiếp lấy ra một bức ảnh của Joey đặt lên bàn. Alex rõ ràng đã bị bất ngờ trước sự thay đổi này. Anh ta nhìn chằm chằm vào bức ảnh của người bạn thời thơ ấu suốt 15 giây. Sau đó ngẩng đầu lên và hỏi với giọng điệu chột dạ do dự. Đã nhiều năm như vậy rồi, các ông vẫn đang tìm cậu ấy sao? Sĩ quan cảnh sát nhìn thẳng vào mắt anh ta và trả lời rằng, không Alex, cậu ấy đã không còn nữa rồi. Câu trả lời này lập tức khiến đồng tử của người thanh niên trước mặt giãn ra. Sắc mặt cũng đột nhiên đỏ bừng lên. Những phản ứng này đều không lọt qua được mắt của sĩ quan cảnh sát. Ông thừa thắng xông lên, yêu cầu Alex kể lại một lần nữa những gì đã xảy ra vào đêm Joey mất tích. Trong vài giờ sau đó, mặc dù mặt Alex đỏ bừng lên, trong mắt anh ta dường như cũng sắp trào ra những giọt nước mắt, dường như sắp sửa nói ra sự thật, nhưng có lẽ lo ngại hậu quả nghiêm trọng, anh ta vẫn kiên trì với lời khai giống hệt như 12 năm trước. Trong khi đó, cảnh sát Peter, người trực tiếp thẩm vấn, đã lựa chọn, vào thời điểm tinh thần và cảm xúc của đối tượng rơi xuống đáy sâu nhất, tung ra đòn tâm lý quyết định. Ông lấy ra bức ảnh chụp chung của Joey và gia đình, kể về việc gia đình này trong suốt hơn 10 năm qua đã bị dày vò thảm hại bởi nỗi đau buồn và những hy vọng hão huyền. Họ rất cần biết sự thật của vụ việc mới có thể buông bỏ sự chấp niệm về việc Joey trở về nhà để tiếp tục sống tốt quãng đời còn lại. Cuối cùng Peter nắm lấy tay Alex và nói, còn anh, người bạn của tôi, anh đã sống 12 năm trong nỗi sợ hãi và lo âu. Bây giờ đã đến lúc nói ra bí mật đang dày vò anh rồi. Đòn tấn công tâm lý và thuyết phục này cuối cùng đã phá vỡ tuyến phòng thủ của Alex. Đầu tiên anh ta hỏi với giọng rất nhỏ, nhưng mà tôi e rằng không cách nào giúp các ông tìm lại di hài của Joey nữa rồi. Sau đó anh ta đã kể lại toàn bộ sự thật vụ án. Vào đêm ngày 25 tháng 3 năm đó, mặc dù Joey xuất phát muộn, nhưng trên đường đã gặp được một tài xế tốt bụng cho quá giang. Vì vậy cậu ấy vẫn vào lúc 11 giờ đến hội quân với Daniel và Alex như đã hẹn. Sau đó ba người vừa nói cười vừa đi vào khu rừng, đến địa điểm lâu đài bằng ván gỗ do họ dựng lên. Tuy nhiên vào lúc này, hai cậu thiếu niên còn lại đã lên kế hoạch đoạt mạng Joey. Hóa ra ngày thường tại căn cứ bí mật này, họ không chỉ vui chơi và trò chuyện, mà còn giấu gia đình uống rượu, hút thuốc, cũng như sử dụng một số chất cấm. Mấy ngày trước, Daniel phát hiện một số chất cấm của mình đã biến mất, liền khẳng định là do Joey đã lén lấy đi. Thế là hắn bày tỏ với Alex rằng sẽ ra tay với Joey, vì Daniel ngày thường vốn là một kẻ tính khí bạo lực, thích dùng vũ lực. Alex không dám phản đối, chỉ có thể tỏ ý phối hợp. Thế là vào đêm hôm đó, ba người ngồi ở khoảng đất trống bên cạnh lâu đài. Khi đang uống rượu và ngắm sao chổi, Daniel đề nghị Joey lấy một chai bia đưa cho hắn. Ngay khi Joey cúi đầu lấy đồ từ trong chiếc thùng ra, Daniel đã đi đến phía sau lưng anh ấy, vung một thanh ống sắt giáng mạnh vào sau gáy Joey. Chàng trai tội nghiệp này thậm chí còn chưa kịp cất tiếng kêu cứu, đã ngã gục xuống mặt đất. Sau đó Daniel tiếp tục dùng lực tấn công điên cuồng nhiều lần vào vùng đầu của nạn nhân.
rồi đưa thanh ống sắt cho Alex, yêu cầu hắn cũng phải cùng tham gia hành vi phạm tội. Vì nỗi sợ hãi đối với Daniel, Alex cũng đã vung gậy đánh vào cơ thể Joey vài cái. Sau đó bọn chúng dùng một chiếc chăn cũ bọc thi thể của Joey lại, sử dụng một chiếc xe đẩy cũ đưa vào sâu trong khu rừng, đào một cái hố dưới một phiến đá lớn, rồi đẩy di hài của người bạn cũ này xuống để chôn lấp. Sau đó hắn dẫn đường cho lực lượng cảnh sát tiến vào khu rừng, tìm đến vị trí phiến đá lớn đó. Nhưng sau khi đào lên, bên dưới lại chỉ có một chiếc chăn cũ bẩn thỉu. Hoàn toàn không thấy di hài của Joey đâu. Đối mặt với sự chất vấn của các sĩ quan cảnh sát tại hiện trường, Alex chỉ còn cách tiếp tục khai nhận. Trong suốt những năm qua, hắn luôn bị sự việc này và cảm giác tội lỗi dày vò khiến tâm trí bất an, luôn suy nghĩ phải làm điều gì đó để xóa sạch hoàn toàn chứng cứ phạm tội năm xưa. Vì vậy vài năm trước, hắn đã quay trở lại khu rừng này, đào phần di hài đã phân hủy thành xương trắng của Joey lên. Sau đó hắn chia nhỏ phần xương này vào vài túi rác, bắt xe taxi và vứt chúng vào các thùng rác ở những địa điểm khác nhau. Cuối cùng số xương khô này không hề gây ra bất kỳ sự nghi ngờ nào. Hiện tại có lẽ đã bị chôn sâu dưới lòng đất của các bãi chôn lấp rác thải. Nghe xong lời khai của hắn, phía cảnh sát cũng thực sự bất lực. Khó khăn lắm mới tìm được hung thủ thực sự. Nhưng nạn nhân lại biến mất thì phải làm sao? May mắn thay các bác sĩ pháp y đến hiện trường, sau đó đã tìm thấy trong lớp đất dưới đáy hố một số mảnh xương vụn cùng vài chiếc răng người. Thông qua giám định DNA, xác định chúng chính là một phần di hài của Joey. Đến đây vụ án thiếu niên mất tích gây trăn trở cho mọi người suốt 12 năm chính thức được phá. Tin tức này cũng khiến gia đình Martin vô cùng bàng hoàng, vì họ chưa từng nghi ngờ hai người bạn thân nhất của con trai mình. Hơn nữa hai đứa trẻ này sau đó còn rất nhiệt tình tham gia vào việc tìm kiếm Joey, thậm chí còn phát biểu tại hoạt động kỷ niệm ngày Joey mất tích. Quả thực là khả năng diễn kịch quá tinh vi. Sau đó cảnh sát đã lấy đây làm điểm đột phá để mở rộng cuộc điều tra đối với Daniel, kẻ đang chấp hành hình phạt tù. Cần biết rằng vào lúc này, nếu chỉ dựa vào lời khai của Alex cùng với phần thi thể còn lại của Joey thì vẫn chưa đủ để kết tội hắn. May mắn là sau khi tiến hành trò chuyện với một số bạn tù của Daniel, một người trong số họ cho biết bản thân từng nghe Daniel khoác lác, nghe hắn nhắc đến việc lúc nhỏ từng ra tay với một người bạn thân nhất của mình, còn lừa được cả cha mẹ của đối phương. Nếu cần thiết, người bạn tù này sẵn sàng ra tòa làm chứng. Vì vậy Alex và Daniel đã nhanh chóng bị cáo buộc. Vì Alex luôn thể hiện thái độ rất hợp tác trong suốt quá trình. Khi phạm tội lại chưa đầy 16 tuổi, nên cuối cùng đã nhận một bản án nhẹ. Tòa án tuyên án anh ta phạm tội ngộ sát cấp độ 1, chịu mức án phạt tù từ 3 đến 10 năm. Còn Daniel, kẻ đầu tiên ra tay đoạt mạng Joey, vì sau đó lại liên tiếp phạm tội đoạt mạng người khác, nên bị tòa án tuyên án phạm tội cố ý đoạt mạng người. Hắn phải nhận thêm một bản án chung thân, với thời gian chấp hành án tối thiểu là 15 năm. Bản án này cần phải được thi hành liên tiếp sau khi bản án chung thân đầu tiên kết thúc. Nói cách khác, hy vọng bước chân ra khỏi nhà tù trong cuộc đời này của hắn là vô cùng tăm tối. Được rồi, vụ án hôm nay xin được khép lại tại đây. Một lần nữa cảm ơn anh chị và các bạn đã xem đến đây. Đừng quên bấm đăng ký và ấn chuông để theo dõi những video mới nhất. Hẹn gặp lại anh chị và các bạn trong video kỳ sau.